Chương trình Thế giới hôm nay có những tin tức quốc tế cập nhật sau. Cuộc xung đột Đông Âu tròn 400 ngày, giữa lúc các cuộc giao tranh vẫn diễn ra nảy lửa, biến nhiều thành phố Ukraine thành bình địa và cả hai bên đều được cho là đang ấp ủ những dự định thực hiện một cuộc tấn công lớn để phá vỡ thế giằng co nghẹt thở hiện nay. Khi cộng đồng truyền thông quốc tế đang ngày càng quan tâm đến cuộc phản công sắp tới của Ukraine, Ngoại trưởng nước này nói các bên đừng quá mong chờ. Trong khi đó, một quan chức thân Nga ở Ukraine tiết lộ cách mà quân đội Ukraine đang sử dụng để đánh lừa tình báo Nga. Đó là gì? Những diễn biến đáng chú ý khác về xung đột. Trung Quốc khẳng định sẽ đẩy mạnh hợp tác quân sự với Nga. Ngay lập tức, EU lên tiếng cảnh báo. Trong khi đó, Mỹ nói có thêm bằng chứng cho thấy Nga đang tìm cách mua vũ khí từ Triều Tiên. Ngoại trưởng Ukraine ví chức Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc của Nga là trò đùa dở khóc dở cười. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, truyền hình Nga gọi ông Trump là người hủy diệt nước Mỹ. Đan Mạch thừa nhận bị hạn chế năng lực phòng thủ. Vua Charles trải nghiệm làm phô mát bằng tay trong chuyến thăm Đức. Sức khỏe Đức Giáo Hoàng đang dần cải thiện. Argentina đấu thầu tổ chức World Cup U20 sau khi Indonesia bị FIFA tước tư cách đăng cai giải đấu. Hình ảnh nổi bật hôm nay choáng ngợp bộ xương khủng long khổng lồ hoàn chỉnh tại Bảo tàng Anh. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 30 tháng 3 có bài phát biểu đánh dấu cuộc xung đột với Nga chính thức tròn 400 ngày. Nhà lãnh đạo gửi lời cảm ơn đến toàn thể người dân đất nước vì đã đoàn kết chiến đấu bảo vệ lãnh thổ. Trong video phát biểu, Tổng thống Zelensky bày tỏ cảm nghĩ của mình về những người ủng hộ và giúp đỡ đất nước ông kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt vào cuối tháng 2 năm 2022. Ông nói, đó là một chặng đường dài mà chúng ta đã đi qua đối với tất cả những người chiến đấu vì Ukraine, cũng như những người đã và đang quan tâm, ủng hộ đến đất nước chúng ta. Nhà lãnh đạo quốc gia Đông Âu đồng thời có lời cảm ơn Quốc hội Áo vì những ủng hộ về mặt chính trị quốc tế. Ukraine đã ở thế phòng thủ trong gần 5 tháng qua. Quân đội nước này cho biết họ đang lên kế hoạch cho một cuộc phản công sắp tới. Trong cuộc phỏng vấn với tờ Financial Times vào cùng ngày, Ngoại trưởng Ukraine ông Dmytro Kuleba tuyên bố rằng cuộc phản công dự kiến của Ukraine không nên được xem là thời điểm quyết định trong cuộc xung đột này, đồng thời kêu gọi các đồng minh tiếp tục duy trì sự ủng hộ cho Ukraine, bất kể kết quả của cuộc phản công như thế nào. Ông cho biết, Kiev lo ngại rằng chiến dịch này sẽ không thể giúp quân đội Ukraine đạt được mục tiêu là đẩy Nga 100% ra khỏi lãnh thổ mà họ muốn giành lại. Tuy nhiên, trong kịch bản này, ông lo ngại một số người có thể nói đây là trận chiến quyết định cuối cùng. Giới lãnh đạo Ukraine đã nhấn mạnh rằng lựa chọn duy nhất mà họ đang cân nhắc là chiếm lại tất cả các vùng đất mà Kiev đã mất, bao gồm cả bán đảo Crimea, trước khi tiến hành bất kỳ cuộc đàm phán hòa bình nào với Nga. Chính phủ Ukraine cũng đưa ra luật cấm thực hiện bất kỳ các cuộc đàm phán nào với Nga khi Tổng thống Vladimir Putin còn tại vị. Trong cuộc phản công sắp tới, Ukraine dự kiến sẽ tận dụng vũ khí mà phương Tây mới chuyển giao, bao gồm cả xe tăng chiến đấu chủ lực. Tuy nhiên, tuần trước, Tổng thống Zelensky cho biết đất nước của ông chưa sẵn sàng phóng tên lửa với lý do thiếu vũ khí. Cũng trong ngày 30 tháng 3, đại tá đã nghỉ hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, ông Andrei Morochko đã có những tiết lộ đáng chú ý về chiến thuật mà phía Ukraine đang dùng để đánh lừa tình báo Nga bằng cách di chuyển các đoàn xe quân sự có biển số và ký hiệu giống hệt nhau. Ông Morochko nói với hãng thông tấn TASS là những đoàn xe giống nhau này vận chuyển thiết bị quân sự và bị phát hiện ở những nơi khác nhau tại khu vực Donetsk trong thời gian ngắn. Ông Morochko khẳng định đây là chiến thuật mà Kiev dùng để đánh lừa Nga. Trích dữ liệu từ tình báo Nga, ông Morochko cho biết nhiều đoàn xe của quân đội Kiev đã xuất hiện tại các khu vực đông dân cư. Ông Morochko nói, những phương tiện này có cùng số đăng ký và mang theo lựu pháo cũng giống nhau trong quá trình di chuyển. Cho đến nay, hai tỉnh Donetsk và Luhansk
tạo nên vùng Donbass vẫn luôn là mục tiêu quân sự hàng đầu của Nga khi đưa quân vào Ukraine. Tổng thống Putin đã tuyên bố các khu vực này sáp nhập vào Liên bang Nga từ cuối tháng 9 năm ngoái. Tuy nhiên, Kiev và phương Tây đã kịch liệt phản đối và cho rằng đây là hành động sáp nhập lãnh thổ bất hợp pháp. Theo một báo cáo được công bố mới đây, số lượng đầu đạn hạt nhân trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu đã gia tăng trong năm 2022, với đa số nằm ở Nga và Trung Quốc. Hiện nay, có nhiều lo ngại rằng một cuộc xung đột hạt nhân sẽ xảy ra nếu xung đột ở Ukraine tiếp tục leo thang. 9 cường quốc hạt nhân, cả chính thức và phi chính thức, sở hữu tổng cộng 9.576 đầu đạn hạt nhân trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Số đầu đạn này có sức phá hủy gấp 135.000 lần quả bom thả xuống Hiroshima. Theo báo cáo của một tổ chức phi chính phủ ở Na Uy về giải trừ vũ khí hạt nhân. Báo cáo này, dưới sự hợp tác của Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ cho thấy mối đe dọa hạt nhân gắn liền với cuộc chiến của Nga và Ukraine cùng sự hậu thuẫn của phương Tây. Theo ước tính của giới quan sát độc lập, Mỹ đã triển khai khoảng 100 loại vũ khí hạt nhân chiến thuật có tầm bắn ngắn ở Bỉ, Đức, Ba Lan và Thổ Nhĩ Kỳ trong những năm qua. Trong khi đó, Nga được cho là đã bổ sung 163 đầu đạn hạt nhân vào hệ thống vũ khí hiện tại của nước này. Ở châu Á, Triều Tiên đang tiến hành các vụ thử tên lửa đạn đạo có tính chất của một vụ tấn công hạt nhân. Tình hình địa chính trị căng thẳng là nguyên nhân chính làm số lượng đầu đạn hạt nhân trong tình trạng sẵn sàng tấn công gia tăng. Tuy nhiên, tổng đầu đạn hạt nhân vẫn giảm trong những năm qua. Như năm 2022, tổng số đầu đạn đã giảm từ 12.705 đầu đạn xuống 12.512 đầu đạn nhờ việc Nga và Mỹ vẫn tháo dỡ một số lượng nhất định. Theo giới chuyên gia về vũ khí hạt nhân, tổng số lượng vũ khí hạt nhân sẽ sớm tăng trở lại, lần đầu tiên kể từ sau chiến tranh lạnh. Giữa lúc cuộc xung đột ở Ukraine tiếp diễn và có nhiều lo ngại rằng Nga sẽ nhận được sự hỗ trợ quân sự từ bằng hữu Trung Quốc, mới đây người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc, ông Đàm Khắc Phi tuyên bố rằng nước này sẵn sàng tăng cường hợp tác với quân đội Nga để cùng nhau duy trì công lý, hòa bình và an ninh quốc tế. Thông báo này được đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và người đồng cấp Nga, ông Vladimir Putin tại Moscow. Hai nhà lãnh đạo tái khẳng định các nguyên tắc hợp tác giữa hai quốc gia và nhất trí cải thiện quan hệ song phương cũng như phối hợp quân sự. Theo ông Đàm, Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với quân đội Nga để thực hiện đầy đủ những thỏa thuận chung mà hai nguyên thủ quốc gia đã đạt được. Ông nói thêm rằng, điều đó bao gồm việc tăng cường hơn nữa sự liên lạc và phối hợp chiến lược. Nhà ngoại giao cho biết, hai quốc gia có kế hoạch tổ chức các cuộc tuần tra chung trên biển và trên không thường xuyên, cũng như tổ chức các cuộc tập trận và tăng cường nhiều lĩnh vực hợp tác khác. Theo ông Đàm, mục đích là để tăng cường lòng tin quân sự lẫn nhau với Nga, để giúp đảm bảo công lý quốc tế và thực hiện những đóng góp mới cho an ninh quốc tế và khu vực. Ông khẳng định điều này sẽ phục vụ việc xây dựng một cộng đồng có tương lai chung cho nhân loại. Ông Đàm lưu ý đến mối quan hệ ngày càng bền chặt giữa Moscow và Bắc Kinh, nhưng nhấn mạnh rằng chúng không giống như một liên minh chính trị quân sự kiểu chiến tranh lạnh. Theo người phát ngôn, các mối quan hệ vượt qua mô hình quan hệ nhà nước này có bản chất, không liên kết, không đối đầu và không nhắm mục tiêu vào các nước thứ ba. Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã cảnh báo Trung Quốc về Ukraine. Nữ quan chức cho biết EU sẽ xem xét lại mức độ rủi ro trong mối quan hệ giữa khối và Trung Quốc khi nước này đang ngày càng muốn thể hiện vai trò kiến tạo hòa bình trong cuộc xung đột ở Đông Âu. Tuyên bố của bà von der Leyen đã đánh dấu lần đầu tiên một nhà lãnh đạo cấp cao của Liên minh châu Âu đưa ra mối quan tâm về quan hệ với Trung Quốc. Bà khẳng định EU cần phải hành động mạnh dạn hơn trong các thỏa thuận với Trung Quốc. Bà Leyen khẳng định Trung Quốc liên kết với Nga đến mức độ nào sẽ là yếu tố để quyết định quan hệ hợp tác giữa Trung Quốc và Liên minh châu Âu. Theo bà Leyen, châu Âu cần xem xét lại và đánh giá rủi ro trong mối quan hệ với Bắc Kinh cả về chính trị và kinh tế. Tuy nhiên, bà Leyen cho rằng không nên tách rời khỏi Trung Quốc vì điều đó là không khả thi và không có lợi cho khối. Bà cũng bày tỏ lo ngại về buổi gặp lịch sử của ông Tập Cận Bình và ông Vladimir Putin. Bà Leyen nói rằng, mục tiêu của Trung Quốc là mở ra một trật tự thế giới mới, trong đó họ là trung tâm. Những lời ông Tập phát biểu ở Moscow đã chứng tỏ điều đó. Trong khi đó, Nhà Trắng mới đây khẳng định Mỹ có thông tin mới về việc Nga đang tích cực tìm cách mua thêm vũ khí từ Triều Tiên, thay vào đó sẽ hỗ trợ lương thực cho nước này.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ông John Kirby cho biết, chúng tôi vẫn lo ngại rằng Triều Tiên sẽ hỗ trợ thêm cho các hoạt động quân sự của Nga để chống lại Ukraine, và chúng tôi có thông tin mới rằng Nga đang tích cực tìm cách mua thêm vũ khí từ Triều Tiên. Bình luận của ông Kirby được đưa ra sau khi Mỹ áp đặt lệnh trừng phạt đối với một người đàn ông Slovakia vì đã cố gắng sắp xếp bán hơn 20 loại vũ khí và đạn dược của Triều Tiên cho Nga, để giúp Moscow thay thế các thiết bị quân sự bị mất trong cuộc chiến với Ukraine. Ông Kirby nói, chúng tôi cũng hiểu rằng Nga đang tìm cách cử một phái đoàn đến Triều Tiên và Nga đang cung cấp lương thực cho Triều Tiên để đổi lấy đạn dược. Ông nói bất kỳ thỏa thuận vũ khí nào giữa Triều Tiên và Nga sẽ vi phạm một loạt nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông Kirby cho biết Mỹ đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ điều này. Hiện Nga và Triều Tiên chưa phản hồi về thông tin trên. Cũng trong ngày 30 tháng 3, một quan chức khác của Nhà Trắng cho biết những nỗ lực xây dựng nền tảng cho quan hệ Mỹ-Trung vẫn chưa thành công và những tháng tới sẽ quyết định liệu Washington có thể thiết lập lại chính sách ngoại giao mang tính xây dựng với Bắc Kinh hay không, và nhấn mạnh rằng cần thiết lập lại các đường dây nóng như thời chiến tranh lạnh, cũng như các cơ chế đối phó khủng hoảng khác. Phát biểu vào thời điểm căng thẳng gia tăng với Trung Quốc về chuyến thăm Mỹ của lãnh đạo Đài Loan, bà Thái Anh Văn, ông Kurt Campbell, điều phối viên Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ cho biết, Washington đã nói rõ với Bắc Kinh rằng họ sẵn sàng tổ chức một cuộc điện đàm khác giữa Tổng thống Joe Biden và nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình. Ông nói, chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng. Theo quan điểm của chúng tôi muốn đường dây liên lạc này sẽ luôn được kết nối. Tháng trước, ông Biden cho biết, sau khi máy bay chiến đấu của Mỹ bắn hạ một khinh khí cầu nghi là do thám của Trung Quốc rằng, ông dự định nói chuyện với Chủ tịch Trung Quốc về vụ việc giải tỏa căng thẳng, nhưng điều này vẫn chưa xảy ra và căng thẳng chỉ gia tăng kể từ đó. Ông Campbell cho biết, phía Trung Quốc đã khá miễn cưỡng khi tham gia vào các cuộc thảo luận liên quan đến việc xây dựng lòng tin hoặc liên lạc qua đường dây nóng trong thời điểm khủng hoảng. Ông nói thêm, chúng tôi đã tạo ra đường dây nóng trong chiến tranh lạnh. Chúng tôi nghĩ rằng chúng vô cùng phù hợp với thời điểm hiện tại. Ông Campbell cho biết, Mỹ đang ở giai đoạn đầu của một giai đoạn mới trong quan hệ cạnh tranh với Trung Quốc. Ông nói thêm, cũng cần phải thừa nhận rằng những nỗ lực của chúng tôi nhằm xây dựng nền tảng cho mối quan hệ với Bắc Kinh chưa thành công. Lãnh đạo Đài Loan, bà Thái Anh Văn, đã đến New York vào thứ Tư. Trước khi lên đường trở về Đài Bắc vào tuần tới, bà sẽ đến Los Angeles và dự kiến gặp Chủ tịch Hạ viện Mỹ, ông Kevin McCarthy. Trung Quốc đã cảnh báo sự tương tác này có thể dẫn đến đối đầu nghiêm trọng trong quan hệ Mỹ-Trung. Chuyến thăm diễn ra vào thời điểm quan hệ của Mỹ và Trung Quốc đang ở mức mà một số nhà phân tích xem là tồi tệ nhất kể từ khi Washington bình thường hóa quan hệ với Bắc Kinh vào năm 1979. Liên quan đến vụ Moscow bắt giữ nhà báo người Mỹ Ivan Gershkovich của tờ Wall Street Journal WSJ với cáo buộc gián điệp, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov mới đây đã nói rằng phóng viên này đã bị bắt quả tang khi đang cố gắng lấy bí mật nhà nước của Nga. Phát biểu với các nhà báo qua cuộc gọi hội nghị, ông Peskov nói rằng ông không biết toàn bộ chi tiết của vụ việc và vấn đề vẫn nằm trong tay của cơ quan an ninh Nga FSB. Tuy nhiên, theo những gì mà ông biết, Gershkovich đã bị bắt quả tang khi đang cố gắng thu thập thông tin tình báo về một cơ sở quốc phòng, vi phạm luật của Nga về bí mật nhà nước. Những phóng viên chuyên đưa tin từ Nga, Ukraine và Liên Xô cũ có thể phải đối mặt với án tù từ 10 đến 20 năm nếu bị buộc tội là gián điệp. FSB cáo buộc Gershkovich đã hành động vì lợi ích của chính phủ Mỹ. WSJ đã phản ứng về vụ việc rằng họ quan ngại sâu sắc cho sự an toàn của Gershkovich. Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova đã tuyên bố rằng bất cứ Gershkovich đã không làm gì liên quan đến báo chí khi bị FSB bắt giữ. Bà lập luận rằng các công dân phương Tây này đang sử dụng tư cách phóng viên để làm vỏ bọc nhằm thu thập thông tin tình báo cho Nga. Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 4 tới đây, Nga sẽ đảm nhiệm vai trò chủ tịch luân phiên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Phản ứng về vấn đề này, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã ví đây là một trò đùa giờ khóc giờ cười. Trong một bài đăng trên Twitter, Ngoại trưởng Kuleba nêu rõ, Nga đang tiến hành một cuộc chiến tranh thuộc địa,
Nhà lãnh đạo của nước này hiện là nhân vật bị Tòa án Hình sự Quốc tế ICC truy nã với cáo buộc bắt cóc trẻ em. Thế giới không thể là một nơi an toàn khi Nga vẫn ở trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Sau khi mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào cuối tháng 2 năm ngoái, Nga đã bị các quốc gia phương Tây cô lập về kinh tế lẫn ngoại giao. Tuy nhiên, cho đến nay, nước này vẫn là một trong 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Đầu tuần này, Nga đã thất bại tại một cuộc bỏ phiếu ở Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong nỗ lực thông qua nghị quyết về việc tiến hành cuộc điều tra độc lập các vụ nổ trên đường ống dẫn khí đốt Nord Stream. Thưa quý vị, theo Moscow Times, nữ nghệ sĩ nổi tiếng từ thời Liên Xô là bà Lia Akhezhakova đã xin nghỉ việc tại nhà hát kịch ở Moscow, nơi bà làm việc suốt 46 năm. Quyết định được nữ nghệ sĩ đưa ra nhằm phản đối cuộc chiến tranh hiện tại ở Ukraine. Nhà hát kịch đã chấm dứt hợp đồng làm việc của bà Akhezhakova này vào khoảng tháng 2, khi họ hủy một vở kịch có sự xuất hiện của nữ nghệ sĩ này. Nguồn tin cho biết thêm, nữ nghệ sĩ đã gửi thư xin thôi việc lên quản lý nhà hát ngay sau đó. Bà Akhezhakova từng công khai chỉ trích sự kiện sáp nhập bán đảo Crimea vào cuộc chiến tranh Nga-Ukraine. Hiện tại, nữ nghệ sĩ đang có dự định thực hiện các vở kịch Nga bị cấm trên toàn cầu. Báo chí Nga cho biết bà đã tổ chức một buổi biểu diễn tại đảo Ship. Mặc dù mâu thuẫn về quan điểm chính thức của chính phủ Nga về cuộc chiến, nhưng nữ nghệ sĩ Akhezhakova không có kế hoạch rời Nga. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý trên thế giới, theo hãng tin Newsweek, truyền thông nhà nước Nga hôm 30 tháng 3 đã gọi cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump là người hủy diệt nước Mỹ, trong bối cảnh đang diễn ra nhiều cuộc thảo luận về cuộc bầu cử Tổng thống năm 2024 và ông Trump vừa trở thành cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên bị truy tố hình sự. Giữa lúc đang nói chuyện với người dẫn chương trình người Nga Vladimir Solovyov về ông Trump, các chuyên gia đã phát bản ghi âm cuộc phỏng vấn của cựu Tổng thống Donald Trump với người dẫn chương trình Sean Hannity của đài Fox. Trong đoạn ghi âm, có thể nghe thấy ông Trump nói, Ukraine đang bị xóa sổ. Ông Andrei Sidorov, phó khoa chính trị thế giới tại Đại học Quốc gia Moscow, sau đó đã nói, ông Trump đang trở lại, tôi luôn xem ông ấy là người sẽ hủy diệt nước Mỹ. Người dẫn chương trình Solovyov sau đó xoay quanh việc thảo luận về các cuộc bầu cử ở Mỹ, nói rằng ông Trump đã bị đánh cắp chiếc ghế tổng thống trong cuộc bầu cử năm 2020 và nếu các đảng viên Đảng Dân Chủ cố gắng hạ gục ông lần nữa, cuộc bầu cử năm 2024 sẽ kết thúc với chiến thắng dành cho Tổng thống Joe Biden. Trong đoạn clip được phát sóng, các chuyên gia Nga cũng thảo luận về việc cựu Phó Tổng thống Mike Pence đã được lệnh để làm chứng trước đại bồi thẩm đoàn, phục vụ cho việc điều tra các cáo buộc của ông Trump. Ông Solovyov cho biết, ông Pence không có tham vọng chính trị lớn, vì vậy ông ấy có thể quay lưng với ông Trump. Ông Solovyov nói thêm, đây là một điều phổ biến ở Mỹ. Nếu ông Trump rời đi, có thể có ai đó như Thống đốc Florida Ron DeSantis lên thay thế hoặc là người nào đó khác. Cũng trong ngày 30 tháng 3, một đại bồi thẩm đoàn đã bỏ phiếu truy tố cựu Tổng thống Trump về việc chi tiền bịt miệng ngôi sao phim người lớn trước cuộc bầu cử năm 2016. Phản ứng trước vụ việc, ông Trump tuyên bố đây là cuộc đàn áp chính trị và can thiệp bầu cử nghiêm trọng nhất trong lịch sử nước Mỹ. Đài truyền hình tư nhân NTV của Thổ Nhĩ Kỳ mới đây đưa tin, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov sẽ đến thăm nước này vào tuần tới. Theo nguồn tin, chuyến công du của ông Lavrov diễn ra từ ngày 6 đến ngày 7 tháng 4. Cuộc khủng hoảng Ukraine cũng như những diễn biến căng thẳng ở Syria trong thời gian qua sẽ là các vấn đề trọng tâm được nhà ngoại giao hàng đầu của Nga thảo luận với các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ. Theo Sky News, Ngoại trưởng Lavrov trong những tháng gần đây đã thực hiện nhiều chuyến đi đến châu Phi để chứng minh rằng các nỗ lực của phương Tây nhằm cô lập Nga vì chiến sự ở Ukraine đã thất bại. Chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ sắp tới của ông Lavrov cũng được cho là một minh chứng cho việc ông đang cố gắng duy trì quan hệ giữa Nga với các quốc gia khác trong bối cảnh cuộc xung đột Ukraine vẫn tiếp diễn. Hiện Nga chưa phản hồi về thông tin trên. Trong cuộc tập trận quân sự lớn với NATO, chỉ huy quân đội Đan Mạch hôm 30 tháng 3 đã thừa nhận rằng Đan Mạch có thiếu sót lớn đối với khả năng bảo vệ lãnh thổ của mình, cũng như khả năng đáp ứng cam kết của NATO, mặc dù trước đó nước này đã cam kết tăng chi tiêu quốc phòng. Đan Mạch là một quốc gia thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương. Quốc gia này đã thu hẹp đáng kể khả năng quân sự của mình sau khi chiến tranh lạnh kết thúc. Nhưng để đối phó với cuộc khủng hoảng Ukraine,
nước này đã phải chịu áp lực khi cần phải tăng chi tiêu quốc phòng, đáp ứng mục tiêu của NATO là 2% GDP. Chính phủ Đan Mạch cho biết vào tháng 12 rằng nước này sẽ đạt được mục tiêu đó vào năm 2030, sớm hơn 3 năm so với kế hoạch. Chỉ huy quân đội Đan Mạch, Thiếu tướng Arpe Nielsen cho biết chúng ta cần phải mạnh mẽ hơn và sửa chữa tất cả những thứ chúng ta đã bỏ bê trong suốt nhiều năm kể từ khi bức tường Berlin sụp đổ. Trong cam kết với NATO, Đan Mạch được giao nhiệm vụ thành lập một lữ đoàn bộ binh hạng nặng. Tuy nhiên, dự án đã bị phá hoại do chậm trễ. Vào tháng 1 năm nay, quốc gia này đã tặng 19 hệ thống pháo lựu Caesar do Pháp sản xuất cho Ukraine, càng làm giảm sức mạnh quân sự của chính mình. Ông Nelson cho biết, cái chúng tôi đang không theo kịp là số nhân lực. Tôi nghĩ chúng tôi cần nắm lấy tất cả các biện pháp để thu hút và giữ chân những người trẻ tuổi. Cũng ở châu Âu, vua Charles đệ tam của Anh mới đây đã có một trải nghiệm thú vị về cách làm phô mát khi đến thăm làng sinh thái Brodowin tại bang Brandenburg của Đức, cách thủ đô Berlin khoảng 80 km về phía đông bắc. Hoạt động thuộc khuôn khổ chuyến công du Đức và cũng là chuyến ra nước ngoài đầu tiên của vua Charles trên cương vị là người đứng đầu Hoàng gia Anh. Quốc vương Anh từ lâu được biết đến là người dành nhiều sự quan tâm đối với lĩnh vực sinh thái học và nông nghiệp xanh. Trong chuyến đi đến làng sinh thái Brodowin, ông cùng thống đốc Đức Frank-Walter Steinmeier và người đứng đầu bang Brandenburg, Dietmar Woidke đã dùng tay chân để làm phô mát. Người quản lý làng sinh thái Rudolf von Manzan cho biết, việc sử dụng tay chân mà không cần găng tay là chuyện bình thường. Tất cả chúng tôi đều đã khử trùng tay trước khi thực hiện công việc. Bên cạnh đó, vua Charles còn được các nhân viên của làng sinh thái tặng một chiếc bánh lớn hình vương miện độc đáo. Trong khi vua Charles đến thăm làng sinh thái ở Brandenburg, vợ ông, Vương hậu Camilla, đã có một lịch trình khác. Bà đã đến thăm nhà hát Komische Oper của Berlin để thưởng thức buổi hòa nhạc opera. Vương hậu Camilla được chào đón bởi vợ của Tổng thống Đức, bà Elke Budenbender, và giám đốc điều hành nhà hát Susan Moser. Vợ vua Anh đã chào hỏi các diễn viên trước khi xem buổi biểu diễn. Vua Charles và Vương hậu Camilla đã đến Đức hôm 29 tháng 3, bắt đầu chuyến công du kéo dài 3 ngày. Cặp đôi hoàng gia đã được chào đón bằng nghi thức trang trọng tại cổng Brandenburg của thủ đô Berlin. Đây là chuyến thăm đầu tiên của quốc vương Anh kể từ khi ông lên ngôi vào tháng 9 năm ngoái. Theo lịch trình ban đầu, vua Charles cũng sẽ thăm Pháp, nhưng kế hoạch đã bị hủy bỏ do làn sóng biểu tình phản đối cải cách lương hưu ở nước này ngày càng bạo lực. Theo Reuters, việc vua Anh chọn hai cường quốc châu Âu là Pháp và Đức cho chuyến công du đầu tiên của ông ngay trước lễ đăng quang vào tháng 5 được đánh giá là một cử chỉ châu Âu quan trọng. Trong bối cảnh Vương quốc Anh đang nỗ lực hàn gắn mối quan hệ với các quốc gia châu Âu khi nước này rời EU vào năm 2020. Cập nhật tình hình của Đức Giáo hoàng Francis, Tòa Thánh Vatican hôm 30 tháng 3 cho biết sức khỏe của Giáo hoàng đang dần cải thiện khi được đưa vào bệnh viện Gemelli ở Rome vì nhiễm trùng đường hô hấp. Người phát ngôn Vatican Matteo Bruni trong một tuyên bố nêu rõ, Đức Thánh Cha Francis đã có một giấc ngủ ngon vào đêm qua. Sáng nay sau khi ăn sáng, Ngài đã đọc báo và tiếp tục công việc của mình. Người phát ngôn đồng thời cho biết, Giáo hoàng còn thực hiện cầu nguyện trong nhà nguyện nhỏ của bệnh viện. Ông Bruni không cung cấp thời gian Đức Giáo hoàng có thể xuất viện. Vatican trong một tuyên bố trước đó cho biết vị Giáo hoàng 86 tuổi sẽ ở lại bệnh viện vài ngày, làm một lần nữa dấy lên những lo ngại về sức khỏe của Đức Giáo hoàng, người vốn gặp một số vấn đề sức khỏe trong những năm gần đây. Lần nhập viện này của Giáo hoàng diễn ra trước Chủ nhật lễ lá 2 tháng 4, đánh dấu sự khởi đầu của tuần lễ phục sinh. Đức Giáo hoàng Francis sinh năm 1936, ông trở thành người đứng đầu Tòa Thánh Vatican vào năm 2003, sau khi người tiền nhiệm Đức Giáo hoàng Benedict XVI thoái vị. Thưa quý vị, Tây Ban Nha hôm 30 tháng 3 đã ghi nhận nền nhiệt cao kỷ lục vào mùa xuân với một số khu vực ở quần đảo Canary đạt 40 độ C. Theo cơ quan khí tượng Tây Ban Nha, EMET, nhiệt độ ở nước này đã vượt mức thông thường từ 7 đến 14 độ C. Trên đảo Gran Canaria, thuộc quần đảo Canary, nhiệt độ đạt 37,8 độ C tại một số khu vực như bãi biển Playa del Ingles, nơi tấp nập người dân và du khách đến tận hưởng biển và sóng của đại dương. Một người dân địa phương tên Brenda Medina chia sẻ, đây là một tình huống bất thường và gây tâm lý lo ngại.
Thế nhưng, các du khách lại cảm thấy hào hứng khi nhiệt độ trên đảo tăng vọt. Một khách du lịch tên Maria Anderson đến từ Na Uy cho biết, ở đất nước tôi, tuyết đang rơi, vì vậy tôi cảm thấy thật tuyệt vời khi có mặt tại nơi đây. Chính quyền quần đảo Canary đã ban bố cảnh báo về nhiệt độ cao ở đảo Gran Canaria. Trong khi đó, phần lớn phía bắc vùng Australia và Cantabria lân cận cũng được đặt trong tình trạng báo động cao về nguy cơ cháy rừng. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, sau khi Indonesia bị tước quyền đăng cai World Cup U20 2023, Argentina mới đây đã nộp đơn dự thầu thay thế quốc gia Đông Nam Á tổ chức sự kiện này. Cho đến nay, Argentina là nước duy nhất đưa ra lời đề nghị chính thức. Phát biểu trong cuộc họp báo ở Paraguay, nơi tổ chức Đại hội Liên đoàn bóng đá Nam Mỹ, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA, Gianni Infantino nói, tất cả chúng ta đều biết về nền bóng đá Argentina. Quốc gia này có đủ khả năng để tổ chức một cuộc thi ở cấp độ thế giới. Chúng tôi cũng nhận được sự quan tâm của các nước khác về việc đăng cai World Cup U20. Ông Infantino cho biết thêm, họ sẽ đưa ra quyết định chính thức trong 2 đến 3 ngày tới và giải đấu vẫn diễn ra theo đúng kế hoạch là vào ngày 20 tháng 5 tới. FIFA đã hủy bỏ tư cách đăng cai của Indonesia do vấn đề liên quan đến tuyển U20 Israel, một trong những đội đủ điều kiện tham dự vòng chung kết. Cơ quan quản lý bóng đá thế giới cho rằng Indonesia đã để yếu tố chính trị tác động đến thể thao khi chính quyền đảo Bali từ chối sự hiện diện của các cầu thủ Israel. Indonesia là quốc gia Hồi giáo, đến nay chưa có quan hệ chính thức với Israel. Bức tượng của siêu sao Lionel Messi đã được đặt bên cạnh hai huyền thoại khác của Nam Mỹ là Diego Maradona và Pele tại trụ sở của Liên đoàn bóng đá Nam Mỹ vào ngày 30 tháng 3. Bức tượng Messi với kích thước thật cầm cúp vô địch World Cup được công bố trong buổi lễ bốc thăm giải vô địch các câu lạc bộ Nam Mỹ diễn ra trước đó một ngày tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Nam Mỹ ở Luque, Paraguay. Nam siêu sao 35 tuổi cũng tham gia sự kiện này. Với việc dẫn dắt đội tuyển Argentina một lần nữa lên ngôi vô địch World Cup sau 36 năm, Messi đã vượt qua cái bóng của Maradona, một huyền thoại vĩ đại khác của Argentina. Cuối tuần trước, Liên đoàn bóng đá Argentina đã đổi tên cơ sở đào tạo của đội tuyển quốc gia theo tên Messi để vinh danh bàn thắng thứ 800 của chân sút 35 tuổi trong trận thắng 2-0 trước Panama. Cú hat-trick giúp Argentina chiến thắng 7-0 trong trận giao hữu với Curacao vào đầu tuần này đã giúp Messi trở thành cầu thủ Argentina đầu tiên ghi 100 bàn thắng cho đội tuyển. Cũng trong ngày 30 tháng 3, Rafael Nadal đã nhận được một bản sao thu nhỏ của tượng đài Roland Garros, giải đấu anh từng 14 lần đăng quang vô địch. Tượng đài Roland Garros cao 3 m, ngang gần 5 m, mô tả Nadal với cú đánh thuận tay phải chứ danh. Bức tượng được ban tổ chức Roland Garros ra mắt và dựng ngay cổng vào khu vực thi đấu vào tháng 5 năm 2021. Chủ tịch Liên đoàn quần vợt Pháp Gilles Moreton và cựu tay vợt hiện là giám đốc Roland Garros Amelie Mauresmo đã tới học viện của Nadal tại Monaco, Tây Ban Nha để đích thân trao tặng cho anh bản sao của bức tượng này. Tay vợt 36 tuổi đã gửi lời cảm ơn đến hai vị quan chức và gọi đó là một đặc ơn lớn. Bản sao có kích thước chỉ bằng 1/10 so với bản gốc. Vật phẩm sẽ được đặt trong bảo tàng Rafael Nadal, nơi trưng bày tất cả những danh hiệu mà huyền thoại người Tây Ban Nha giành được trong suốt sự nghiệp cầm vợt. Bên trong một thị trấn ở Ai Cập, nơi còn gọi là thành phố rác, có một người phụ nữ đang dành công sức để thành lập và điều hành một trung tâm giúp trẻ em trong khu vực học cách tái chế rác thải. Masjid Nasser nằm cách trung tâm thủ đô Cairo khoảng 8 km về phía đông. Nhiều con đường và tòa nhà ở đây đều chất đống rác thải được thu gom từ những khu vực lân cận để xử lý hoặc tái chế. Cô Teresa Said, 34 tuổi, người sáng lập trung tâm tên Mesaha, chia sẻ, tôi nhận thấy những đứa trẻ ở đây thường xuyên bị vây quanh bởi rác thải. Tại sao không dạy chúng cách tái chế rác, qua đó giúp giảm mức tiêu thụ của chúng ta và mang lại lợi ích cho cộng đồng. Hàng tuần, trung tâm Mesaha, có nghĩa là không gian trong tiếng Ả Rập, sẽ tổ chức các hoạt động tái chế cho 150 đến 200 trẻ em từ 6 đến 15 tuổi. Trong các buổi này, các em sẽ thu gom rác thải như chai nhựa, que cũ, bìa cứng, giấy và lon trước khi tái chế chúng thành heo đất, nhạc cụ hay tranh vẽ.
Những hoạt động như vậy sẽ giúp trẻ em tăng kết nối với môi trường xung quanh và khả năng suy nghĩ vượt trội. Thay vì tức giận với thực tại, tôi nghĩ rằng chúng ta nên làm gì đó để tăng thêm giá trị cho nó. Cô Said hy vọng dự án sẽ có thể được nhân rộng ở nhiều khu vực khác ở Ai Cập. Thưa quý vị, mới đây Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên ở thủ đô London, Anh đã mở cuộc triển lãm giới thiệu đến công chúng bản sao của một bộ xương khủng long Patago Titan Majorum hoàn chỉnh với chiều dài 37 m, nặng 57 tấn. Đây là lần đầu tiên bản sao hóa thạch của một trong những loài khủng long lớn nhất từng tồn tại trên trái đất được trưng bày ở châu Âu. Bản gốc của bộ xương được phát hiện ở Patagonia, một vùng hoang dã phía nam Argentina vào năm 2013. Ông Shinit Maron, giám đốc cuộc triển lãm cho biết, loài Patagotitan Majorum thuộc họ Titanosaur, một họ khủng long ăn cỏ, có đầu nhỏ, cổ dài, thân hình to lớn, sống cách đây hơn 100 triệu năm. Nhà khảo cổ sinh vật học Paul Perez mô tả con khủng long này là một cỗ máy ăn khi mỗi ngày chúng phải tiêu thụ ít nhất 150 kg. Triển lãm trưng bày bộ xương khủng long Patagotitan Majorum sẽ diễn ra từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 7 tháng 1 năm sau. Những hình ảnh về bộ xương của một trong những sinh vật lớn nhất từng tồn tại trên trái đất vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật đến quý vị những tin tức quốc tế mới nhất trong những chương trình tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.